Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái công thức làm bánh tiêu phình to nè, căng và bên trong có ruột mềm xốp, ngon lắm mà đơn giản nữa. Mình làm 10 cái như một luôn, không có cái nào bị chai. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Phần bột đầu tiên mình dùng ở đây là 300g bột mì đa dụng nha, cái loại từ 9 cho đến 11 protein là nó ngon. Thêm một muỗng cà phê men khô để cho bánh của mình nó nở ngon. Bên đây là chút muối, mè trắng để chút phủ bánh, và 3 muỗng canh đường, nếu thích ít ngọt thì giảm lại. Mình dùng 160ml sữa tươi. Cho cái phần men vào trong thao ha. Các bạn sẽ cho đường vô luôn. Rồi mình cho sữa tươi vô nè. Sữa tươi này là mình dùng cái loại không đường và một ít muối. Trộn đều lên cái. Nếu cái phần men của các bạn nó hơi cũ á, thì cái phần này á, mình trộn đều lên xong rồi á, mình sẽ để đậy kính khoảng 10 phút. Bây giờ tiếp theo mình sẽ cho bột vô, 300g bột. Bột này mình dùng cái loại bột mì Hoa Ngọc Lan á, cái bánh của mình nó sẽ xốp hơn và nó có cái độ mềm nhiều hơn chút. Mình trộn cho nó phủ đều hết phần sữa. Và thêm vào đây muỗng canh dầu ăn. Các bạn sẽ trộn đều lên nha. Mình dùng tay á, mình nhồi để cho khối bột của mình nó dẻo, nó không có lợn cợn, thì mình làm vậy nó cũng dễ nè. Nhồi một chút là nó quyện thành khối à. Bột nó sẽ dẻo mịn, nó không có bị cứng đâu nha, nó sẽ hơi mềm tay một chút á. Bây giờ sẽ đậy kính lại và mình ủ bột từ 1 tiếng cho đến 2 tiếng đồng hồ ha, tùy theo thời tiết nóng hay là lạnh á. Mình ủ ở đây là 1,5 tiếng đồng hồ nè, 90 phút. Ủ đến khi nào mà các bạn thấy khối bột của mình nó nở gấp đôi và nó không có độ đàn hồi khi mà mình nhấn cái lỗ ở giữa đó, là bột của mình nó đạt nha. Lấy khối bột ra thì mình túm đều từ ở ngoài vào trong, nó không có cần phải nhồi kỹ. Nếu mà nhồi kỹ quá cái bánh nó sẽ bị chai. Mình chỉ cần lận rồi mình túm cho nó thành hình tròn á, rồi cái bắt đầu mình chia bột cho nó dễ thôi à. Phủ một chút xíu bột khô để mình chia cho nó đừng có bị dính. Các bạn sẽ chia ra những cái miếng bột nhỏ nhỏ, tùy theo mình thích ăn cái bánh lớn hay nhỏ, mà cái bước này mình sẽ chia bột nha. Nhớ là mình không có nhồi lại. Chia xong các bạn sẽ lấy cái cục bột á, mình lận từ bên ngoài vào trong để cho cái phần da bên ngoài nó láng mịn, thì một chút mình cán ra cái bánh của mình nó sẽ mịn và nó đều đẹp hơn. Vo cho nó tròn lại rồi mình làm tương tự tiếp. Những cái viên bột mình làm xong bây giờ mình sẽ phủ mè nha. Mình vo tròn sơn cái á, khi nó còn cái độ ẩm của bột á, mình sẽ phủ mè nó sẽ dính hơn. Phủ xong hết rồi á, mình sẽ cho một lớp bột áo mỏng thôi, cán ra. Cái bánh mà các bạn thích cho nó có ruột á thì mình cán vừa thôi, không có mỏng quá. Còn thích mà nó căng phình mà rỗng ruột á thì mình cán mỏng. Và nhớ là mình phủ mè trước rồi mình hãy cán nha, chứ không thôi là một chút mè nó sẽ bị rớt ra hết á, nó không có bám vào cái bánh. Mình cán đều hết rồi nè. Bây giờ sẽ bắt đầu đi chiên bánh được rồi. Mình bắt cái chảo dầu cho nó nóng sôi nha, và để ở mức lửa trung bình, đừng có cao quá. Các bạn sẽ lấy cái viên bột, mình sẽ cho vào trong chảo dầu để chiên. Nếu mà chiên lửa lớn quá thì bánh của mình nó không có kịp nở, mà nó sẽ bị cháy khét á. Còn nếu các bạn chiên lửa nhỏ quá là nó nở không kịp thì nó cũng không có được phình nha. Còn ở mức lửa là trung bình vừa, và dầu của mình sôi khoảng 180 độ C á. Khi cho bánh vô thì mình đè xuống một chút để cho bánh nó nở đều. Rồi bây giờ mình thấy nó nở và nó nổi lên trên mặt vậy nè, các bạn sẽ múc dầu mình tưới lên. Đây chính là cái cách mà mình thấy đơn giản nhất nè. Mình cứ tưới dầu lên là bắt đầu nó phình nè, và trở cái mặt bánh lại ha. Mình tưới mặt này rồi xong cái mình tưới cái mặt kia. Tại vì cái bánh của mình nó nổi lên trên mặt á, các bạn sẽ tưới dầu để giúp cho cái bánh của mình nó đủ cái độ nóng thì nó sẽ nở à. Đối với cái bánh tiêu á, quan trọng nhất chính là độ nóng của dầu để nó nở. Nó vàng đều á thì mình vớt lên nha. Cứ tiếp tục thả cái bánh kế tiếp vô, mình cứ chiên giống vậy đó. Mới vô á thì mình sẽ đè xuống một chút để cho cái bánh nó ngập ở trong dầu.
Khi mà bắt đầu nó nở lên thì mình hãy tưới dầu ha. Còn chiên theo cái kiểu truyền thống mà làm bằng bột khai á, thì các bạn không cần tưới dầu cũng được nữa, nhưng mà mình phải lật cái bánh đều, lật qua lật lại cho nó đều. Mà mình thấy men á, thì nó không có bị hôi, còn làm bột khai ăn nó hôi, nó nở đều nhưng mà nó hơi bị hôi một chút á. Rồi lúc này sẽ tưới dầu lên, mình để qua bên cái xịa tre nè cho nó ráo dầu, xong rồi cái mình hãy cho qua bên cái dĩa, hoặc là các bạn kỹ hơn thì mình cho nó ra cái miếng giấy thấm dầu thì nó rút hết cái phần dầu thừa, mình ăn nó không có bị ngán nè. Và cái bánh của mình khi mà làm xong nó nở phình, nó không có bị chai và nó cũng không có bị xẹp đâu. Trong lúc còn nóng á, các bạn cứ dựng đứng nó lên, hoặc là mình để cho nó rời ra, đừng có bị đè vào nhau á, là dù cho để nguội nó cũng không có bị xẹp nữa. Các bạn để nguyên ngày luôn, cái bánh tiêu của mình nó vẫn căng phình vậy nè, nhìn ngon ha. Bánh mà có men á thì cái bột của mình ở bên trong á, nó xốp ngon lắm, quá chừng hấp dẫn luôn. Mình chiên bao nhiêu đây bánh không có cái nào bị chai hết, tròn do luôn mà nó căng phình nữa. Ở bên ngoài được bao phủ một cái lớp mè trắng á. Một cái món bánh tiêu truyền thống được kết hợp từ mè trắng, nó có cái hương thơm nè. Lúc trước á, thì mình có chia sẻ cái bánh tiêu với bột nở, hôm nay mình chia sẻ bánh tiêu với men nở. Mình thấy cái cách nào dễ á, thì mình áp dụng nha. Bánh với men á, thì nó xốp mềm hơn so với bánh làm bằng bột nở. Nếu mà tìm kiếm á, thì các bạn cứ bấm từ khóa bánh tiêu Alo Trà Vinh, hoặc là mình muốn tìm cái loại bánh nào á, các bạn cứ gõ từ khóa cái loại bánh đó, cái kèm theo cái tên kênh của mình là nó sẽ ra tất cả các món bánh do kênh mình làm. Bên trong rất là xốp luôn và nó có rễ tre mềm, không có cứng. Cái phần ở bên trong nó có ruột nè, mà ruột rất là mềm xốp nha, chứ nó không có chai đâu. Mình thích ăn cái bánh tiêu mà nó có hơi ruột ruột vậy nè, nó ngon hơn. Ngọt cũng vừa luôn á, thơm cái mùi mè quá chừng. Đúng cái vị bánh truyền thống là thơm mè và ngọt xốp. Làm bằng sữa tươi á, bánh của mình nó cũng ngon hơn so với mình làm bằng nước lọc. Nếu mà các bạn không có dùng sữa tươi thì thay nước lọc cũng được, cũng không sao nha. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng, vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình với nha. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh bột mì nè. Chỉ cần trộn bột mì với nước sôi thì ai cũng thực hiện được món bánh ngon. Bánh có thể chiên hay là nướng gì cũng ngon hết trơn luôn. Bây giờ thì mời các bạn cùng xem nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 300g bột mì đa dụng. Bên đây là 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối. Nhưng thì mình có là đậu xanh chín ha, mình dùng khoảng 50g nấu chín. Bên đây là hơn nửa chén thịt, 150g thịt nạc á. Nấm mèo các bạn ngâm nước cho nó nở. Bên đây nửa cái củ cà rốt, hành lá nè, hành tím để chút nữa mình phi thơm. Rồi sẽ cho muối vô, bắt đầu mình đi pha bột luôn. 1 muỗng canh đường để cho cái vỏ bột của mình nó ngon á. Các bạn sẽ cho vào đây 200ml nước sôi nha. Với 300g bột mình dùng 200ml nước sôi là nó vừa á. Sẽ cho bột vô từ từ. Nước sôi sẽ giúp cho bột của mình nó nở nhanh và nó mịn nữa. Trộn bột mì với nước sôi á, thì mình thấy cái bánh nó ngon lắm. Thay vì các bạn dùng nước lạnh, nước nguội bình thường á, thì nó lâu nở. Trộn xong thì mình cho muỗng canh dầu ăn. Rồi vẫn tiếp tục mình trộn tiếp nha. Cái bánh này á, giống như là mình làm cái bánh quay dạt vậy đó, hay là bánh xếp vậy đó. Làm cái công thức bột cũng như nhau, chỉ là cái tạo hình nó khác nhau thôi. Mình nhồi đều lên cho khói bột của mình nó quyện lại một khối, thì mình thấy bột nó sẽ không có quá nhão và nó cũng không có bị khô đâu, nó ẩm tay lắm. Và bây giờ mình sẽ đậy lại ha, để ở đây khoảng 15 phút cho bột nó nghỉ. Bây giờ đi cắt cà rốt. Cà rốt mình dùng nửa củ thôi, cắt lát mỏng mỏng ra. Các bạn xắt sợi lại xong rồi cái mình xắt hạt lựu nha, cho nó đều thì phần nhân nó mới ngon. Củ hành tím mình cũng xắt ra luôn, xắt nhỏ nhỏ rồi cái chút nữa mình băm sơ lại. Phần hành tím xong hết rồi nè, để qua một bên. Hành lá chút nữa mình cho vào trong nhân thì phần nhân nó sẽ thơm ngon.
Nấm mèo thì các bạn cắt cái cuống bỏ đi nha, cái phần rễ á, mình cắt xong rồi băm nhỏ cho nó nhuyễn nhuyễn để nó đều hơn. Mình phi thơm cái phần hành tím này trước nha. Các bạn sẽ cho phần thịt vô xào. Thịt nạc, vai heo á thì mình băm ra nó ngon hơn, hoặc là xay ra nó ngon nha. Nó có mỡ thịt á, nhưng nó không có khô. Rồi bây giờ cho cà rốt vô. Phần cà rốt đó thì giúp cho nhân của mình nó ngọt hơn và nó cũng có màu đẹp ở trong nhân nữa. Xào sơ qua thì các bạn sẽ lấy nấm mèo mình cho vô luôn. Mình sẽ nêm vào đây muỗng canh đường, muỗng cà phê hạt nêm, theo là tiêu xay, rồi cho phần đậu xanh đã chín vô luôn. Phần nhân này mình làm nó vừa vừa thôi nha, không có quá mặn đâu. Nó sẽ có cái vị ngọt mặn vì trong bột mình cho muối rồi á. Cho hành lá vô nữa. Rồi đảo đều một cái nữa là được rồi. Nhân của mình nó sẽ khô ráo vậy nè. Tắt bếp mình để qua một bên. Quay trở lại phần bột, mình phủ chút xíu bột mì. Các bạn sẽ lấy cái khối bột ra. Bột mà mình để cho nó nghỉ á, thì nó sẽ nhanh nở và nó láng bóng ở bên ngoài nữa. Các bạn sẽ gập bột lại, mình nhồi sơ chút xíu cho bột của mình nó mịn hơn. Rồi cái mình lăn cho nó dài ra để chia bột cho nó dễ nha. Mỗi một cái bánh đó thì mình chia cái viên bột nhỏ thôi, tùy theo các bạn nha, thích lớn thì mình dùng lớn. Rồi cái phủ thêm bột khô, mình sẽ lặn từ bên ngoài vào trong để cho mỗi một cái viên bột nó tròn đều, ở bên ngoài nó láng hơn. Thì chút nữa mình gói bánh xong á, cái mình tạo hình nó sẽ đẹp. Làm tương tự xong thì mình lấy cái viên bột đè xuống. Các bạn sẽ cán ra, cán hơi thôi ha, không có cần phải cán mỏng quá đâu. Một chút nữa mình túm hình tròn, rồi để qua một bên. Có thể cán lần lượt cho đến hết, hoặc là mình cán cái nào mình gói cái đó. Một muỗng nhân mình cho vào để gói. Các bạn sẽ túm đều nó lại. Nếu như mà cái hình dạng này mà làm bánh quai dẹt đó, thì các bạn sẽ ép nó lại, gập đôi bột à. Còn ở đây mình tạo hình tròn. Cái đây là cái nhíp ha. Cái nhíp này các bạn tìm trong những cái chỗ bách hóa đó, những cái chỗ mà người ta bán kìm rồi đó, kìm cắt móng tay rồi đó. Mình sẽ tạo khía để cho nó đẹp hơn. Các bạn cứ làm tương tự vậy nè. Phần bột này nó mềm lắm nên mình gấp cái nhíp cũng dễ. Để vô là nó ra tạo hình đẹp à. Làm xong hết trơn rồi nè. Làm chút xíu là xong mà không có lâu đâu các bạn. Mình làm xong thì mình có thể đem chiên. Dầu phải thật sôi ha, rồi cái mình để mức lửa trung bình thôi. Các bạn sẽ chiên cho nó vàng đều. Bánh mà mình chiên lửa đừng có áp thì cái phần bột nó sẽ giòn. Còn các bạn chiên lửa áp quá nó không có được giòn nhiều. Chiên từ từ vậy nè. Thì mỗi một cái phần chiên vậy mình chiên khoảng 8 phút đến 10 phút nó mới vàng đều. Chiên xong mà mình thấy nó hơi vàng nhẹ thì bây giờ các bạn sẽ xay đều vậy nè. Nó ngập ở trong dầu cho nên là bánh của mình nó vàng đều, nó cũng chín đều, không có cần phải trở mặt bánh. Ở bên dưới thì nó hơi bung chút xíu, tại vì bột nó nở ra. Còn ở bên trên cái tạo hình cũng hấp dẫn nữa nè. Bánh vàng đều vừa mắt thì các bạn vớt lên rồi cái mình để cho nó ráo dầu, hoặc là cho vào trong giấy thấm dầu nha, để thấm bớt cái phần dầu thừa. Mình để cho nó ráo dầu thì mình ăn nó không có bị ngán và tăng thêm cái độ giòn. Vậy là mình đã làm xong rồi nè, bánh chiên. Còn ngoài chiên các bạn cũng có thể nướng nha. Nướng thì mình nướng nhiệt 180 độ khoảng 10 cho đến 15 phút là bánh của mình nó chín đều. Bánh nhìn rất là ngon luôn, mà dễ thương nữa. Tạo hình đơn giản. Bột thì giòn ở bên ngoài, bên trong thì có độ xốp. Phần bột sẽ không có bị cứng. Dù các bạn để cả ngày bánh vẫn giòn và xốp nhẹ, chứ nó không bị khô cứng đâu. Bánh vẫn còn nóng lắm. Nhìn hấp dẫn ha. Bên trong mình cho nhân cũng nhiều nữa. Bột thì mỏng, không có quá dày nên là ăn nó không có ngán. Bánh hấp dẫn nè.
tạo hình bắt mắt á, thì mình ăn nó cũng ngon. Phần nhân có thịt và củ á, nên là ăn sẽ không hề bị ngán. Có thêm cái lớp bột giòn giòn nhẹ nhẹ nữa. Đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Nếu như chưa đăng ký kênh á, thì vui lòng đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Hôm nay á, thì mình chia sẻ cái món bánh từ bột mì rất là ngon luôn, mà mình thấy á, ai cũng rất là mê ha. Ăn lại không có bị ngán nữa. Bây giờ á, thì mình mời các bạn xem video nha. Đầu tiên á, thì mình dùng ở đây á, là 300g bột mì nha, hay là bột mì đa dụng đều được. Bên đây á, là 1 muỗng cà phê men khô, 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối. Lượng nước mình dùng là 150ml. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho muỗng cà phê men khô vô nè, muỗng canh đường cùng với một chút muối. Cái men á, là mình dùng men ngọt ha, loại men làm bánh mì. Và phần nước không có cần nấu ấm gì hết, nước bình thường thôi. Trộn sơn cái, nếu mà các bạn để cái phần men á nó bị cũ á, thì mình đậy lại 5 phút nha. Sau đó hãy cho bột vô. Còn ở đây á, thì mình trộn xong mình cho vô luôn, vì men của mình là men mới. Trộn cho nó đều lên. Tỷ lệ mình dùng á, là 2 bột và 1 nước. Nếu như bột có hơi cũ á, thì các bạn tăng lên chút xíu nước nữa cũng được. Và mình cho muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ nhồi đều lên nha. Bánh bao á, thì không có cần nhồi nhiều, các bạn chỉ cần nhồi sơ qua cho cái phần bột của mình nó mịn. Thì một chút nữa mình ủ á, rồi mình hãy nhồi tiếp. Bây giờ nó sẽ quyện thành khói. Khói bột nó sẽ dẻo và nó mịn như nè. Các bạn sẽ đậy kín nha. Mình ủ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ, tùy theo trời mát hay là trời nóng á. Phần nhân ở đây á, thì mình có nửa cái củ sắn hay là củ đậu á. Bên đây á, là nấm mèo đen, mình ngâm nước cho nở mềm. Hành tím và tỏi. Một ít hành lá cũng như là ngò rí nha, để phần nhân nó thơm hơn. 200g thịt nạc, mình dùng nạc vai xay ra. Bún tàu thì mình dùng gói 50g khô á, rồi cái mình ngâm cho nó nở mềm, tiện gói nhỏ nhỏ vậy nè. Các bạn sẽ xắt cái phần củ sắn ha, mình xắt lát ra cho nó mỏng mỏng. Xắt càng mỏng càng ngon. Sau đó thì mình sẽ xắt sợi lại, hoặc là các bạn cho vào cối mình xay cũng được. Xắt hạt lựu cho nó đều. Nấm mèo thì ngâm nước trước nha, mình xắt ra cho nó dễ. Các bạn cũng băm sơ sơ lại ha, cho nó nhỏ nhỏ một chút. Băm hành tím và tỏi luôn. Hành lá và ngò rí mình cũng xắt nhỏ cho nó đều ra, một chút nữa mình cho vào nhân. Bún tàu thì các bạn vớt lên cho nó ráo nước, sau đó thì mình xắt nhỏ nhỏ lại. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu, phi thơm hành tím và tỏi ha. Mình xào cho nó vàng thơm lên á, rồi cái hãy lấy thịt cho vô. Bước này giúp cho nhân của mình nó thơm ngon và cái phần thịt nó cũng tơi rời hơn á. Sau đó các bạn cho nấm vô. Cũng đảo sơ qua một cái ha. Rồi hãy lấy cái phần củ sắn cho vô sau. Nếu mà thích củ sắn của mình nó chín nhiều á, thì các bạn xào lửa nhỏ. Còn thích nó giòn giòn á, thì xào lửa lớn. Mình sẽ nêm muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối, muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh dầu hào. Rồi trộn đều lên nha. Gia vị mình nêm nó sẽ có cái vị mặn mặn ngọt ngọt vừa thôi. Cuối cùng là cho hành ngò. Xóc đều lên nữa là được rồi. Mình nhắc xuống thì sau đó hãy cho bún tàu vào. Chứ đừng có cho lúc mà nó còn ở trên lửa thì bún tàu của mình nó bị mềm á, không ngon. Phần bột này là mình ủ 1,5 tiếng đồng hồ. Bây giờ bột nó nở gấp đôi rồi. Các bạn sẽ lấy khối bột ra, mình sẽ nhồi sơn cái cho nó mịn. Sau đó thì mình hãy chia ra ha. Cho cái phần da nó hơi láng láng một chút được rồi, không có cần phải nhồi nhiều quá. Tùy theo mình thích cái bánh lớn hay nhỏ mà mình chia. Sau đó thì lợn từ bên ngoài vào trong, để cho cái phần da bên ngoài nó láng hơn. Mình vo tròn lại, làm lần lượt cho đến hết phần bột. Làm xong rồi cái viên bột đầu tiên thì mình sẽ lấy ra để mình gói nhân nha. Đây là cái cách làm đơn giản nhất nè. Chỉ cần đè cho nó dẹp xuống, sau đó mình cho nhân vào là được rồi. Nhớ phủ một chút xíu bột áo nha, cho nó đừng có bị dính á. Các bạn làm nếu mà mình làm không có khéo thì mình cán ra cho nó mỏng một chút để dễ gói nhân á.
Cái bánh bao chiên thì đơn giản, mình chỉ cần túm các cái mép bột cho nó đừng có bị lú cái phần nhân ra ngoài là được rồi. Cuối cùng thì mình bóp cái mối này cho nó chặt. Vậy là xong một cái bánh. Mình cũng làm giống vậy đó. Làm vậy thì nó nhanh nè, khỏi cái cán bột. Gói lại cái mình túm cho nó sát cái mép là được rồi. Bột của mình làm nó cũng hơi ẩm mềm, cho nên nó là mình gói nó cũng dễ lắm. Nhớ là cái mối cuối cùng á, mình bóp cho nó chặt lại ha, để khi chiên nó không có bị bung ra. Đây mình làm xong hết rồi nè. Những cái bánh bao nhỏ gọn, mình không có làm lớn quá đâu. Rồi bây giờ sẽ đem bánh đi chiên nha. Chiên thì dầu nóng sôi, các bạn hãy thả bánh vô. Mình để ở mức lửa trung bình thôi, đừng có lửa lớn quá. Nếu mà dầu nó ngập thì các bạn nhớ đè cái bánh xuống. Còn mình để dầu vừa vừa như vậy thì mình trở bánh cho nó đều là được rồi. Phần nhân nó đã chín sẵn, mình chỉ cần chiên cho cái vỏ bột nó vàng giòn là được. Lúc này nó nở phình lên nè, các bạn trở qua trở lại một chút nha, cho cái bánh của mình nó chín đều. Vàng và giòn thơm này. Chiên càng vàng thì cái vỏ bên ngoài nó giòn. Còn các bạn thích mà nó xốp mềm mềm thì mình chiên cho nó trắng trắng vừa vừa thôi. Vớt lên rồi để cho nó ráo dầu nha. Bánh mình chiên xong thì mình để qua một bên. Những cái bánh bao nhỏ nhỏ xinh xinh nè, chiên lên nó còn nở hơn nữa, nên là nhìn thấy nó cũng vừa mắt. Các bạn đừng có làm lớn quá, khi mà chiên nó nở nhiều quá nó sẽ ra giống như là cái bánh hấp vậy. Bánh bao chiên thì đặc biệt nó sẽ nhỏ gọn, lớp bột nó cũng mỏng, không có quá dày. Bánh vẫn còn nóng mà rất là giòn. Ở bên ngoài nó vàng, cái cạnh nó giòn lắm các bạn. Bên trong thì bột xốp mềm mềm nè. Kết hợp với nhân thịt và bún tàu, vừa ngon mà vừa đậm đà nữa. Mình thấy nhân mặn là không có bị ngán nè. Bánh bao chiên làm không có khó. Chủ yếu là mình ủ bột cho tới, sau đó là mình chỉ cần gói thôi à. Gói xong là chiên luôn, không có cần phải ủ thêm. Bánh bao chiên một món bánh đơn giản từ bột mì, kết hợp với nhân thịt mà mình thấy ai cũng rất là mê, từ người lớn cho đến trẻ nhỏ luôn. Nhưng rất là đậm đà, bột thì giòn thơm. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể cho thêm trứng cút vào trong ha, hoặc là thêm lạp xưởng cũng ngon nữa đó. Bây giờ thì mình chúc các bạn ai cũng thực hiện thành công cái món bánh bao chiên này nha. Khi nào ăn thì chiên rất là nhanh mà tiện lợi nữa. Bên trong là mình có thêm nhân thịt nè, vừa ngon mà vừa dễ làm, thì mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện nha. Mình chuẩn bị đây là 300g bột mì đa dụng, là lượng mà 2 cái chén ăn cơm á. 1 muỗng cà phê muối, 150ml nước sôi. Trộn cái phần muối này cho nó tan trước. Nước sôi nha, cho bột nó nở nhanh. Xong rồi mình sẽ cho bột vô từ từ ha. Bột đa dụng này thì dùng cái hiệu nào cũng được. Cho vô rồi các bạn trộn. Nước nó còn nóng thì bột nó nhanh tan lắm. Làm cái này không có cần men gì hết, mà cái vỏ bánh nó giòn rụm luôn á. Trộn đều lên, cho bột nó thấm hết cái phần nước. Xong rồi mình sẽ cho vào đây muỗng canh dầu ăn. Các bạn cũng trộn đều lên ha, dầu ăn cho cái vỏ bột nó mịn hơn á. Xong rồi bây giờ mình sẽ nhồi nha, cho nước sôi nó thấm đều hết vô bột. Các bạn sẽ dùng tay nhồi cho bột nó mịn á, còn nếu mà mình trộn không nó không có mịn đâu. Nhồi cho nó mịn và nó tụ thành khói. Bột vậy là được rồi nè. Nó mịn á, có nước sôi nó nở bột thì làm nó cũng nhanh nữa. Các bạn sẽ đậy kín lại nha, mình để 15 phút cho bột nó nở. Tiếp theo mình chuẩn bị nhân. Nhân ở đây mình có là 200g củ sắn hay là củ đậu á, cắt ra. Nửa cái củ hành tây thôi, đây tới nguyên củ lận chút nữa, mình chỉ lấy nửa củ là được à. Cho vào nhân cho nó thơm. Bên đây mình có 200g thịt nạc vai heo, xay nhỏ ra. Thêm vài cái cọng hành lá nữa, cho vào trong nhân luôn. Cắt cái hành này ra ha, mình lấy nửa củ.
hành tây. Còn nếu mà không thích hành tây á, thì các bạn dùng hành tím cũng được, nhưng mà mình tăng củ sắn lên, cắt nhỏ nhỏ ra mình xay á. Hành lá cũng cắt nhỏ, cắt ra xong rồi cái để qua một bên. Mình sẽ cho hết phần hành tây vô cối. Còn nếu mà không xay thì các bạn xắt mịn hạt lựu luôn, xay cho nó nhanh á, xay một chút là nó mịn nè. Rồi sẽ lấy cái phần hành tây này, mình cho hết vô trong cái tô lớn luôn. Rồi tiếp tục á, thì đi xay củ sắn xong rồi cho vào cùng luôn. Xay nhanh lắm, xay chút xíu là nó mịn nè. Còn nếu mà không xay thì xắt hạt lựu. Rồi ha, 2 loại mình cho vô hết luôn nè. Lấy thịt cho vô luôn. 200g thịt, 300g củ, cho hành lá vô. Gia vị thì mình sẽ nêm muỗng cà phê hạt nêm, chút xíu bột ngọt, 1 muỗng canh dầu hào, chút xíu tiêu xài. Rồi trộn đều lên. Cái phần gia vị này nó sẽ vừa ăn chứ nó đừng có quá mặn, mặn quá ăn không ngon. Tại vì ở trong cái phần bột mình có cho muối rồi á. Các bạn sẽ nhồi đều lên nha, để cho nó ngấm đều gia vị. Thì thịt nó sẽ dai hơn, mình không có cần phải xào thịt đâu. Rồi để yên vậy, hoặc là để vào tủ lạnh cũng được. Phần bột để 15 phút cho nó nghỉ. Bây giờ sẽ lấy bột ra. Bột nó mịn lắm, các bạn nhớ phủ chút xíu bột khô, rồi cái mình nhồi sơ khối bột cho nó dẻo lại. Bây giờ mình sẽ chia ra làm 2 phần nha. Cán trước một phần, còn phần thì đậy kín cho nó đừng có bị khô. Các bạn nhớ thoa một lớp bột, rồi mình sẽ cán mỏng. Cán thiệt là mỏng luôn, cho nên là phải để cho bột nghỉ thì mình cán nó mới mỏng. Bột nó nghỉ nhiều thì nó dai. Gập nó lại rồi cái kéo giãn ra. Bột mì thì các bạn làm dễ lắm, nó không có bị đứt khúc đâu. Cắt những cái phần ở bên ngoài bỏ đi nha. Mình sẽ chia ra những cái miếng hình vuông giống như là cái lá hoành thánh vậy. Chia cho nó đều ra một chút nữa mình sẽ gói luôn. Và cái phần bột này các bạn làm nhiều thì cũng để ý có trong tủ lạnh được vài ngày luôn á. Mình phủ thêm bột khô thì lấy ra nó dễ dàng, nó không có bị dính. Sắp lại nó cũng dễ nữa. Làm xong vậy nè, cái bỏ vô trong cái bọc kính để tủ lạnh được 3 ngày. Khi nào dùng thì lấy ra hay mình gỏi nhân vô là được à. Và nhớ phủ thêm bột khô nha, không thôi nó bị dính á. Bây giờ thì mình sẽ gói luôn. Cái vỏ bột nó cũng mỏng đều. Trộn đều cái phần nhân lên là mình gói nhân vô được rồi. Sẽ cho lên. Các bạn cho ít thôi nha, đừng có để nhiều quá, khi mà mình túm nó lại á, hai cái mép nó không được dính chặt á. Túm chặt hai cái mép bột này nè, nó dính chặt lại cho nó sát sát vô. Gói cái kiểu này cũng dễ, hoặc là các bạn gói theo cái kiểu mà bánh ship cũng được nữa. Mình làm vậy cho nó lạ. Mình dùng cái nĩa nè, phủ chút xíu bột, sẽ tạo khía ở hai bên cái mép bột. Làm vậy thì khi chiên lên cái bánh nhìn nó đẹp mắt, và mình ăn nó cũng giòn rụm nữa. Để qua ha, mình làm tương tự. Làm hết những cái bánh này thì tổng cộng mình làm được 50 cái bánh á. Làm xong rồi thì các bạn sẽ xấp ra, rồi cái mình đem đi chiên luôn. Nhìn cái bánh nó xinh xắn nè, nhỏ nhỏ, hai bên cái khía nhìn cũng đẹp nữa. Bánh này thì cất vào tủ đông cũng được nữa, mình để được 3 ngày nha. Khi chiên thì lấy ra chiên. Còn nếu mà các bạn đã chiên sơ qua một nước cho nó chưa kịp vàng thì để được
1 tuần. Chiên bánh á, thì dầu vừa sôi các bạn sẽ thả bánh vô chiên, đừng có để cho nó sôi nhiều quá thì á, ở bên ngoài nó bị áp, ở trong phần nhân thịt nó chín không có kịp. Chiên ở mức lửa trung bình thôi, tại vì nhân của mình là nhân sống á. Chiên từ từ á, cho hai mặt bánh nó vàng đều thì phần nhân ở bên trong nó mới chín. Trong lúc chiên á, thì các bạn nhớ đè nó xuống cho nó ngập dầu, thì chiên nó sẽ vàng đều hai mặt, mà nó nở lên nó giòn nữa. Chiên cho cái mặt bánh nó vàng đều là được à. Cái phần nhân nó sẽ chín và nó nở ra. Bánh nó vàng đều hai mặt, thấy nó vừa nè, các bạn sẽ vớt lên nha và để cho nó ráo dầu. Bánh mà phần bột càng mỏng á, thì cái vỏ bánh càng giòn á. Sẽ lấy ra hết luôn để cho nó ráo dầu, hoặc là các bạn cho nó vô cái miếng giấy thấm dầu. Thì mình lấy ra như vậy thấy dầu nó cũng bung ra hết à, nó không có bị ngán. Tương tự thì chiên hết những cái phần còn lại. Nếu ăn nhiều thì chiên luôn, còn nếu mà các bạn ăn ít thì cái phần bột bánh này để vào tủ đông, khi nào ăn thì lấy ra chiên. Bánh chiên xong để cho nó ráo dầu, và mình cho qua miếng giấy nữa cho nó hút hết cái phần dầu á, giòn rụm luôn. Chiên hết tổng cộng 50 cái bánh. Lớp bột ở bên ngoài giòn, cái phần mà cái mép bánh á, nó mỏng á, nó giòn dữ lắm. Còn ở bên trong á, phần nhân á, thì nó sẽ có độ xốp, giòn và giòn xốp, không hề bị cứng đâu. Chỉ cần trộn bột với nước sôi, ai cũng có được cái món bánh ngon ngay tại nhà thưởng thức. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng thưởng thức nè. Bánh rất là giòn luôn á, gia vị nêm cũng vừa miệng. Chấm thêm chút xíu tương ớt nó cay cay nữa, ăn nó cũng thơm hơn. Bánh này thì các bạn chiên xong thì mình để được vài tiếng sẽ có cái độ giòn ngon. Còn nếu để lâu quá thì nó sẽ hơi mềm chút xíu. Ăn vẫn rất là ngon luôn. Cái phần nhân thịt đó nó thấm vô trong cái lớp bột á. Lớp bột nó béo nè, và nó thơm nữa. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ các video ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.